Tôi tên là Bùi Thị Liên, tôi đến từ quê hương Yên Bái. Từ nhỏ, tôi đã làm quen với âm nhạc, với các bài hát qua những chiếc băng, chiếc đĩa mỗi khi bố tôi bật lên để nghe. Và cũng từ đó, âm nhạc đã ăn sâu vào trong con người của tôi. Bạn bè tôi thường nhận xét về tôi là một người khá rụt rè và ít nói. Thế nhưng, điều đó đều hoàn toàn ngược lại khi tôi cầm mic trên tay, được cháy hết mình, được khao khát và chìm đắm trong những giai điệu quê hương đất nước, những làn điệu dân ca. Và điều đó tôi sẽ thể hiện trong ca khúc Dã Bạn Đêm Trong, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Việt Bình. Bên sông xưa con đò.
13 thí sinh của phong cách dân gian đã vừa hoàn thành xong phần dự thi của mình.